Điện Kiến Trung là một cung điện của nhà Nguyễn trong Tử Cấm Thành, Huế, được vua Khai Định cho xây vào năm 1921 đến 1923, cùng thời gian với việc xây lăng để làm nơi sinh hoạt của vua trong hoàng cung. Điện Kiến Trung nằm ở điểm cực bắc của trục thần đạo xuyên qua trung tâm Tử Cấm Thành. Kiểu thức điện là hợp thể phong cách Âu Châu gồm kiến trúc Pháp, kiến trúc phục hưng của Ý cùng pha thêm kiến trúc cổ truyền Việt Nam. Mặt tiền điện có trang trí những mảnh gốm sứ nhiều màu. Trước điện là vườn cảnh, có 3 cầu thang đắp rồng dẫn lên thềm điện. Tầng chính trổ 13 cửa hiên, gian giữa 5 cửa, 2 gian bên mỗi gian 3 cửa, 2 góc điện mỗi bên 2 cửa nữa làm nhô ra hẳn. Tầng trên là gác, làm cùng một thể thức như tầng chính. Trên cùng là mái ngói có hàng lan can trang trí theo phong cách Việt Nam. Điện Kiến Trung nằm trên mảnh đất sau cuối của Tử Cấm Thành, ngay phía sau cung Khôn Thái. Dưới thời vua Minh Mạng, nơi đây có một công trình mang tên là Lầu Minh Viễn tồn tại từ 1827 đến 1876. Đến thời vua Duy Tân, công trình được kiến tạo và mang tên Lầu Du Cửu 1913 đến 1916. Kiến Trung là tên được vua Khai Định đặt từ năm 1916. Năm 1921, Điện Kiến Trung được vua Khai Định xây lại mới. Đây cũng là nơi vua Khai Định băng hà vào ngày 6 tháng 11 năm 1925. Sang triều vua kế vị là Bảo Đại, thì triều đình cho tu sửa lại tòa điện, tân trang các tiện nghi theo thể cách Tây Phương, trong đó có xây bồn tắm. Vua và Hoàng hậu Nam Phương sau đó dọn về sống trong Điện Kiến Trung. Tại điện này, Hoàng hậu Nam Phương hạ sanh Thái tử Bảo Long ngày 4 tháng 1 năm 1936. 3 người con sau thì sanh ở Đà Lạt, công chúa Phương Mai ngày 1 tháng 8 năm 1937, công chúa Phương Liên ngày 3 tháng 11 năm 1938 và hoàng tử Bảo Thắng ngày 9 tháng 12 năm 1943. Riêng công chúa Phương Dung sanh ở cung An Định ngày 5 tháng 2 năm 1942. Ngày 9 tháng 3, quân đội đế quốc Nhật Bản đảo chính quyền thuộc địa Đông Pháp và thỏa thuận trao trả độc lập cho Việt Nam. 2 ngày sau, 11 tháng 3, vua Bảo Đại triệu cố vấn tối cao của Nhật là đại sứ Yokoyama Masayuki vào Điện Kiến Trung để tuyên bố nước Việt Nam độc lập, khai sinh đế quốc Việt Nam. Cùng đi với Yokoyama là tổng lãnh sự Konagawa Akira và lãnh sự Watanabe Taiyo. Sang tháng 8 năm 1945, khi Việt Minh đoạt chính quyền ở Hà Nội, thì lực lượng quân đội đế quốc Nhật Bản đề nghị phòng thủ Điện Kiến Trung chống lại Việt Minh, nhưng vua Bảo Đại bắt đi vì không muốn đổ máu. Điện Kiến Trung cùng nhiều công trình khác trong hoàng thành đã bị phá hủy vào tháng 2 năm 1947 bởi Việt Minh trong chiến dịch tiêu thổ kháng chiến, chỉ còn nền điện và hàng lan can trong khu vực Tử Cấm Thành. Từ năm 2013, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã khởi động dự án phục hồi Điện Kiến Trung với sự hợp tác của nhiều nhà nghiên cứu về lịch sử, văn hóa và mỹ thuật Huế và sự tham gia của Phân viện Khoa học Công nghệ Xây dựng miền Trung. Dự án phục dựng Điện Kiến Trung dự kiến bắt đầu năm 2018 và hoàn thành vào năm 2020. Tuy nhiên đã có một số phản biện về việc phục dựng sai lệch với bản gốc. Cuối cùng dự án này đã được khởi công vào ngày 16 tháng 2 năm 2019 với tổng kinh phí hơn 123 tỷ đồng và hoàn tất đón khách tham quan vào dịp Tết Nguyên đán năm 2024.